Hello, bọn mình là Vân và Dũng. Đây là chuyến du lịch đến khu rừng Amazon ở Peru, Nam Mỹ với 3 ngày và 2 đêm. Điểm đến của bọn mình là khu Explorer in Lodge, là một khu nghỉ sinh thái nằm sâu trong rừng Amazon bên cạnh bờ sông Tambopata. Từ khu nghỉ, bọn mình đã có chuyến đi bộ ngắn vào trong rừng, đi thuyền dọc sông để học cách nhận biết cây cối, dấu vết động vật và các loài côn trùng theo hướng dẫn của nhà tự nhiên học. Chuyến đi này không chỉ là một chuyến du lịch đơn thuần mà còn là hành trình trải nghiệm với thiên nhiên hoang dã. Rời xa thành phố ồn ào đông đúc, bọn mình bước vào một thế giới khác lạ của rừng già với tiếng côn trùng và tiếng chim vang vọng. Có cả chuyến đi trên sông và trong rừng vào ban đêm để khám phá thêm cuộc sống của côn trùng và động vật nơi đây. Cảm giác đầu tiên khi đến vùng rừng Amazon là cảm giác nóng ẩm đặc biệt. Bọn mình cứ nghĩ sẽ gặp nhiều chim thú nên cũng chuẩn bị máy quay, nhưng chim thú cũng không nhiều lắm. Chim thì rất khó ghi hình vì tụi nó nhỏ và di chuyển cũng rất nhanh. Rừng Amazon ở Peru được biết là nơi có nhiều vẹt đỏ và rái cá khổng lồ, thì đợt này bọn mình đã gặp cả hai. Rừng nhiệt đới Amazon nằm trên 9 quốc gia. Amazon ở Brazil là lớn nhất, chiếm đến 60%. Kế đến là Peru nhưng chỉ chiếm 13% của toàn khu rừng Amazon. Để đến rừng Amazon, bọn mình đã bay đến Puerto Maldonado, là một thành phố nhỏ và là cửa ngõ chính để vào khu rừng Amazon Peru. Rồi xe đưa bọn mình đến một bến tàu nhỏ để bắt đầu hành trình trên sông Tambopata, là một con sông một nhánh của hệ thống sông Amazon. Hành trình trên sông khoảng 1 tiếng rưỡi, thỉnh thoảng lại gặp thuyền của các cư dân hoặc tàu du lịch. Đi trên thuyền trên sông Tambopata là một trải nghiệm vô cùng đặc biệt. Hơi nước và mùi rừng đã làm cảm giác nóng ẩm dịu hơn. Back here again. Okay. Made like a present. Ăn chưa? Look at this, mời nha. Bọn mình đã ăn trưa trên thuyền, có món cơm gói lá chuối. Thiệt tình là đói bụng quá nên ăn gì cũng thấy ngon. Cùng đi vào bọn mình là một nhà thiên nhiên học, phải nói là kinh nghiệm của anh Tật đáng nể. Thỉnh thoảng anh ta cho thuyền dừng lại vì bắt gặp thú rừng hay chim ở xa xa dọc theo sông. Dễ thấy và dễ quay phim nhất là loài chuột lang nước khổng lồ. Bọn mình bắt gặp gia đình chuột đang tắm táp bên sông. Và vài chú chim đang lang thang kiếm ăn mà mình cũng không nhớ nó tên gì. Sau gần 2 giờ lang thang trên dòng sông Tambopata, bọn mình đến được Explorer in Lodge. Hello Amazon. Làm khu nghỉ trong khu bảo tồn quốc gia. Dọc theo con sông Tambopata trong khu bảo tồn, lác đác cũng có vài khu nghỉ khác. Đến Amazon, bọn mình phải mang ba lô gọn nhẹ, đặc biệt đem theo con kem chống muỗi và côn trùng. Khu nghỉ nằm giữa rừng, xây dựng đơn giản nhưng đầy đủ tiện nghi cho khách du lịch. Trước đây người ta chỉ chạy máy phát điện trong vài giờ, nhưng hiện nay điện đã có suốt 24 giờ cho các phòng nghỉ. Để có internet phải đến phòng cộng đồng chung cho toàn khu nghỉ. Nơi đây cũng có nhà ăn và có cả quầy bar. Thích nhất là căn gác ở bên trên, vừa là thư viện nhỏ nhỏ vừa nhìn ra vườn, vừa nhìn xuống phòng cộng đồng nhộn nhịp bên dưới. Các khu nhà xây dựng bằng gỗ đơn giản, không có cửa sổ, toàn bộ được bọc bằng lưới để ngăn côn trùng mà vẫn nghe được âm thanh của chim chóc và côn trùng. Các phòng ngủ cũng vậy, nhà gỗ, mái lá được bọc lưới ngăn cách với bên ngoài. Ngủ trong lodge giữa rừng Amazon là một trải nghiệm vừa thú vị vừa thử thách. Không có điều hòa, không có tiếng xe cộ, chỉ có tiếng côn trùng rã rít và tiếng ếch nhái. Và sáng sớm thì được đánh thức bằng những tiếng chim chóc hót và cãi nhau liên tục, mặc dù không thấy một con chim nào. Khí hậu rừng Amazon rất nóng và ẩm. Bọn mình đến đây vào tháng 9 nên thời tiết đã dịu hơn đôi chút, nhưng vẫn còn khá nóng. Vì vậy, chuyến đi rừng thường được sắp xếp vào buổi sáng sớm hoặc chiều muộn để đỡ mệt và an toàn hơn. Buổi xế chiều hôm đó, bọn mình ra trước nhà cộng đồng để quan sát cảm thị trấn chim sôi động trên những cành cây.
Không khí nhộn nhịp đến mức khiến ai cũng muốn dừng lại thật lâu để tận hưởng khoảnh khắc này. Các tổ lớn là nhà của chim Kasuke với bản lông vàng rực rỡ trên lưng, nổi bật giữa tán lá xanh Những tổ nhỏ hơn lại là nơi sinh sống của Silverbeak Tanager, vừa bay ra bay vào tổ và vừa hót không ngừng. Bất ngờ cảnh tượng đáng nhớ xảy ra, một chú toucan xuất hiện tấn công tổ của Silverbeak Tanager. Với chiếc mỏ lớn quá khổ, nó phá tổ để tìm trứng. Tìm trứng á, không phải ổ mấy con nhỏ. Một chim nhỏ đã tự bảo vệ bằng cách xây nhiều tổ giả hay tạo nhiều cửa ra vào. Nhưng trước cái dài của mỏ toucan, nhiều tổ vẫn không thoát được. Trời đất ơi, nó thò cái đầu nó vô. Nên cái mỏ nó dài dễ sợ luôn. Mình đã chứng kiến cảnh đầu tiên rơi xuống đất, vừa ám ảnh vừa nhắc nhở về vòng đời khắc nghiệt của rừng Amazon. Khoảnh khắc này khiến bọn mình hiểu rõ hơn về quy luật sinh tồn của nơi rừng nhiệt đới. Dù có vẻ tàn nhẫn, nhưng mọi hành vi đều góp phần vào cân bằng hệ sinh thái. Toucan, Silverbeak Tanager hay Kasuke đều là mắt xích quan trọng trong mạng lưới sinh học phong phú và đa dạng nhất thế giới. Và giữa không gian rừng xanh bao la, bọn mình cảm nhận được rõ nhịp sống động, kỳ diệu mà thiên nhiên đã ban tặng cho khu rừng Amazon. Buổi trưa tranh thủ mọi người vào phòng tránh nóng, bọn mình đã vào nhà ngắm cảnh bên sông để chụp hình. Chỉ có bọn mình lên tha hồ chọn nhiều góc chụp, đi qua đi lại giữa hai nhà chòi và sân xung quanh. Cảnh quan ở Amazon đúng là không có gì gọi là lung linh hoành tráng, chỉ là những khoảnh khắc đắm chìm trong thiên nhiên mộc mạc. Trong không khí yên bình đó, bọn mình đã có những khoảnh khắc ngắm hoàng hôn trên sông Tambopata, mặt nước nhuộm ánh chiều vàng và rừng xanh in bóng soi nước thật là đẹp. Buổi tối đi theo chân nhà thiên nhiên học, bọn mình đã đi theo đường mòn quanh khu ở để vào rừng. Nhớ bọn mình đi như trẻ con đi học, vừa hồi hộp vừa thích thú và nghiêm túc khi khám phá thế giới nhỏ kỳ bí của Amazon. Trong bóng tối, hình ảnh của lũ côn trùng cũng lung linh hơn khi được đèn pin soi vào các con bọ, nhện, giăng tơ và bọt cánh cứng lấp lánh. Tất nhiên là bọn mình cũng đã chuẩn bị quần áo tay dài, thuốc chống côn trùng, mũ vòng vành và đi dài đi bộ. Nhưng thú vật hơi sợ vì không biết có con gì đeo bám trên người hay không. Chuyến đi này nhóm mình gồm có 10 người, tất cả đều như trẻ lại giữa thiên nhiên hoang sơ. Trên đường mòn giữa cây cối rậm rạp tùm, bọn mình được biết đến cây Wagyu Palm. It looks like Venus. Là loài cây gọi là biết đi do rễ mới mọc về phía ánh sáng, giúp cây di chuyển, và những ụ mối khổng lồ khắp nơi. Chim hay thú rừng thì không thấy, nhưng bọn mình nghe nói việc ít thấy chim và thú, đó chính là dấu hiệu của hệ sinh thái còn hoang dã và lành mạnh. Không phải vì khu rừng đó ít động vật, mà vì động vật còn hoang dã, không bị con người làm quen, nên chúng sống kín đáo và khó nhìn thấy. Một trong những trải nghiệm đáng nhớ nhất là leo lên tháp quan sát giữa rừng Amazon để nhìn toàn cảnh khu rừng mênh mông. Khi đứng trên đỉnh, ngắm nhìn tán rừng trải dài đến tận chân trời, cảm nhận được rõ sự hùng vĩ của Amazon, một nơi hoang dã nhưng cũng rất dịu êm. Để thấy được chim và thú rừng, cần đến đúng chỗ chúng hay xuất hiện. Rái cá thường xuất hiện ở gần bờ sông, chỗ nước yên, bơi lội linh hoạt và bắt cá. Chim vẹt thường tụ tập ở tán cây cao, kêu gọi nhau, rất dễ nhận ra nhờ màu sắc rực rỡ và tiếng hót ồn ào. Ngoài ra, trên sông hồ thỉnh thoảng lại thấy dòng cá sấu caiman lượn lờ. Cá sấu caiman ở Tambopata là loại nhỏ, thường dài khoảng 1,5 m đến 2,5 m. Và ban đêm khi chiếu đèn, thì ánh mắt của chúng phản quang nên người ta dễ thấy được vị trí của chúng. Trong lúc đi tìm cá sấu thì ánh đèn cũng quấy rối giấc ngủ của bầy chuột lang bên sông. Từ khu nghỉ đi thuyền lên một đoạn và đi bộ thêm một đoạn ngắn đường rừng là đến được hồ Osbo.
Trên đường, người hướng dẫn tinh mắt chỉ cho bọn mình thấy một con lười đang từ tốn bò tuốt trên cao. Mình cũng ráng chụp lại nhưng không biết là đúng nó không nữa. Hồ Oxbow ở Tambopata là một vùng nước uốn cong, là một nơi rừng ngập nước và rừng đất cao gặp nhau. Tại đây, bọn mình đã thấy chim chóc lấp ló trong bụi cây và cả bầy là gái cá bơi lội, và những con caiman lúc nãy lượn lờ trong không khí yên bình. Mặt nước lặng phản chiếu mảng rừng xanh, tạo nên khung cảnh thiên nhiên sống động và rất thơ mộng. Đến hồ, bọn mình lên cái bè rộng rãi trôi từ từ trên hồ. Bè không có động cơ để không ồn ào ảnh hưởng đến chim chóc. May mắn là trời không mưa, nhưng trời âm u nên cũng hơi tiếc. Trên bè, bọn mình đã tập tành chèo thuyền và thấy công việc chèo thuyền đúng là không thể dễ dàng chút nào. Lúc rảnh rỗi, chưa thấy con chim nào thì bọn mình cũng tranh thủ chụp hình và nghe nhà Thiên Nhiên Ngọc giới thiệu về hệ sinh thái ở đây. Tay con lao qua nó che tay mặt con rồi. Nhưng phần lớn thời gian là cố tình ngó ngang ngó dọc xem thử coi có con chim nào không, và các loại máy móc chụp ảnh đều sẵn sàng. Có lẽ vui nhất là lúc bọn mình gặp được đàn gái cá ven bên bờ hồ, vừa ăn vừa đùa giỡn và gọi nhau chí chóe không ngừng. Chúng có thân hình khá lớn, dài khoảng 1,5 mét đến gần 2 mét tính cả đuôi. Bọn gái cá nhìn xấu xí lại vừa láo cá, nhưng chúng rất tự nhiên và rất đáng yêu theo cách riêng của chúng. Chúng thản nhiên chơi đùa, lăn lộn, ăn uống ngay trước ống kính của bao nhiêu máy quay. Dù không phải là mẫu đẹp theo nghĩa thông thường, nhưng sau một thời gian dài gần như không có gì để quay, khoảnh khắc này khiến bọn mình phấn khích vô cùng. Thỉnh thoảng lại có chú chim lướt qua, hay có bụi cây lay động, hoặc những chú chim đang thong thả đi bộ ven sông mà không có dấu hiệu sợ người. Last three that I named: anaconda. Rộn ràng nhất là có chú vẹt có màu sắc rực rỡ, dễ thấy chúng khắp nơi, nhưng chụp hình không dễ chút nào. Mình nghe nói, để gặp nhiều chim, nhiều thú hơn, thì nên đến Amazon từ 5 đến 7 ngày. Bọn mình chỉ có 2-3 ngày là không đủ. Dù sao, đây vẫn là một trải nghiệm không thể nào quên. Nó không chỉ là một chuyến du lịch đến địa điểm xa xôi, mà là hành trình để hiểu hơn về thiên nhiên. 2 đêm giữa rừng, những chuyến đi thuyền, những con đường đất đỏ và những âm thanh không ngừng của Amazon đối với bọn mình sẽ mãi mãi là một ký ức đẹp.